Anh Ngọc ơi, cảm nghĩ cho ăn con cá cay nào anh Ngọc nhỉ? Bán mù này. Nó cay về sau. Cay về sau à? Cay về sau. À lúc ăn thì ngon đúng không? Đây là những cái đồ mà chúng tôi ăn hôm nay ở quán Trung Quốc nha. Ông em xấu hổ là người làm cho chúng tôi có đậu Hà Lan. Ôi ngon thế Ngọc ơi, giòn tan trong miệng. Đâu? Đây là mấy cái đồ mà thằng Công xa xa là chân gà. Siêu thị các bạn. Ở đấy, mày ăn đi. Ăn đi. Hơi xa nhỉ? Xa thế. Mình tập trung ăn. Tập trung quay. Ăn này nhưng mà lại cái video mang về đấy rồi. Hai anh em cầm xin đôi của tình cảm thế. Cho sức khỏe. Hai cái xiên chạm nhau. Hai cái xiên chạm nhau. Anh ngoan thế mà. Cực kỳ cay luôn. Thế là ông uống lon bia hay đưa đâu anh? Đây là cá siêu cay. Cắn phát cay lòi mồm luôn. Anh đừng nuốt một, ngậm một tí đi anh. Không cần cứ nuốt thôi tưởng. Không, ngon. Là gì không anh? Ngon. Ngon à? Không cay à? Nhiều ăn được cay. Ôi, sợ thế? Ngon. Thử đi. Ngon á? Ngon mà. Uầy. Chết, tôi ăn xong ngày mai không đi vệ sinh được thì hỏng ấy. Em mình ăn 3 con này rồi. Không cay lắm đâu. Ăn giỏi. Người nào ăn cay giỏi là ngon. Cười đi em. Thôi. Ê. Thôi, cười đi thôi. Thôi cái củ cải. Anh quay video mày đấy. Nên là mày phải đăng ký kênh cho anh. Ôi, anh kinh gì? Anh kênh đời sống và ấy thôi. Cái gì đó. VTV2. Có chương trình Việt Nam. Anh đang quay video, anh làm đi lắm. Anh giới thiệu quảng cáo về quả. Đây là anh Ngọc đầu trôm trôm. Đầu trông trông. Đúng rồi, có gì nữa. Anh em ăn uống nè. Đây em qua gọi thêm xin lẩu. Khiếp, ăn đi sửa đấy. Để. Anh quay em làm gì? Anh quay sang bên kia nhà. Đấy, quay cho bạn em này. Em ơi. Người Trung Quốc không hiểu đâu. À, thôi đầu anh quay đây. Thế là tí nữa anh đăng ký kênh nhé, xong bắt đầu mày về mày theo dõi, thế là mày có mặt mày ở trong đây đấy. Trời ơi, đây là một siêu thị xúc xích siêu to khổng lồ ở đây. Mê cung. Đây là một mê cung đồ ăn sập buffet hết trên lại xuống dưới. Dưới này là có những cái xúc xích siêu to khổng lồ. Anh Ngọc ơi, anh nhìn đây là cái gì không? Xúc xích đấy. Nó quay cái gì nhỉ? Nó nướng gì nhỉ? To thế. Em ơi, cái này nhìn giống như cái ấy mà to quá. Xích đây ngon đấy anh, cái đấy ăn ngon lắm. Ngon, nhưng mà anh không thích cái to này đâu, đau đít. To là cái gì? Trời ơi, to thế. Trên mạng thì có. Chúng nó làm vlog chắc là chúng ta phải ra nhà em mua ấy nhỉ? Đúng không?
Anh làm có ở trên YouTube đâu. Quên đây, xin lỗi. Sao cái đồ ăn nhầm anh cho nó đi. Đây là toàn đồ Trung Quốc các bạn ạ. Ôi trời, sôi sùng sục này. Đây là những cái nồi nước lẩu. Đại ca. Ừ. Hành.